Để đó luôn đi, không sao đâu. Để Chú xin chào cả nhà. Chúc cả nhà một ngày vui vẻ, bình an. Hôm nay cũng là 23 Tây ở San Jose, miền Bắc California. Còn 2 bữa nữa cũng tới Noel rồi. Thì chắc bên Việt Nam giờ cũng là 24 rồi. Chắc bây giờ bà con cũng đổ xô đi chơi, mỗi người về thăm quê, được ngày nghỉ. Thì hôm nay mình với em Jason lãng mạn Jason lãng mạn sở dĩ mình kêu em ấy lãng mạn là tại vì mỗi lần em ấy mà đi núi vô cua đồ á, em ấy vô nó nhẹ nhàng im dịu lắm, không có bạo lực và rất là đẹp, thấy nó lãng mạn lắm. Vậy uống cà phê nếu mà còn rảnh đó thì anh em đảo thêm một vòng chơi. Em ấy vô cua lãng
Nắng lên rồi đỡ quá. Ra phía sau á, Jason, ra phía sau á. Để đó luôn đi, không sao đâu. Để ra gặp lại chú Tấn Lãng Tử. Chào bà con cái đi. Chào cái đi. Rồi. Giờ tình trạng là hai anh em phải vòng lại kiếm chỗ đổ xăng. Hết xăng. Hai anh em đi kiếm cây xăng, đổ xăng trước khi lên núi để thôi, ngồi là hơi bị mệt á. Lên đó mà không đủ xăng xuống là mệt luôn á. Jason nó nói cái núi này đi á, thì nó hơi cù chỏ hơi bị nhiều, thì nó cũng kêu là anh em cứ đi từ từ, không nên gấp gáp. Ở đây nó có mấy đường quẹo luôn, không biết đi đường nào lên đi. Cua 30. Đẹp chứ, mình cũng mới lên đây lần đầu luôn, lên rừng. Ồ, trên đây đẹp. Đường này đẹp chứ, quá đã luôn. Ê, đi vừa vừa luôn. Ồ, cua mà có 10 mai là thấy là cua này gắt đó nha. Ồ, ở dưới đẹp không? Dưới thung lũng nha. Đẹp ha, trên núi nè.
dưới đây là thung lũng nè. Mình đang lên núi đó, nó nằm dưới thung lũng. Mấy cái thung lũng dưới đây đẹp quá chừng luôn. Đây cua gắt không? Cua chỏ không? Đó, mấy cua đẹp không? Đá nhỏ. Wow, dưới thung lũng đẹp quá. Thung lũng dưới. Ồ, cua, mấy cua này quá đã luôn. Oh yeah. Đây có thung lũng dưới này đẹp quá. Quá đẹp. Rồi đứng lại. Thì chạy để ý những cái cua, những cái nó có mấy cái bảng đó. Thì tới cua mà cua gắt quá thì mình cũng từ từ lại. Nãy xuống dốc giờ lên dốc. Cua này cua 20 nè. Trên đây nó có cua nhiều lắm đó, đó thấy không? Chứ phải đứng lại quay cảnh này cái. Xong chút chạy trước đi, rồi mình cũng lên đó gặp à. Okay. Đây. Quá đẹp luôn ha. Thành phố. Dưới mà ở dưới đó là thung lũng thì Trương cũng ở dưới đó đó. Nãy giờ mình chạy là vòng vòng núi là quý vị thấy không, núi nó bao quanh hết thì đa số là ở dưới đó kêu là thung lũng thì Trương cũng ở dưới đó. Bây giờ mình chạy lên núi là mình coi thôi. Nguy hiểm quá. Ây.
Anh em giờ đi về hết, mỗi người một nơi, Trương cũng đi về nhà luôn. Thôi vậy video kết thúc bữa nay ở đây nha. Trương xin chào. Nếu mà coi video của Trương có thích, nhớ ủng hộ Trương, đăng ký kênh, like cho Trương nhé. Trương cảm ơn nhiều. Bye bye.